Bạn vẫn nghĩ các bậc đế vương đều là dòng dõi Trâm Anh Thế Việt, sinh ra trong nhung lụa. Sai lầm rồi. Hãy nhìn vào sự thật trần trụi này. Triều đại hào hùng nhất lịch sử Việt Nam, nhà Trần, lại được khai sinh bởi những người dân trài thất học, quanh năm sống trên sông nước và xăm hình rồng lên đùi. Đây không phải là một câu chuyện cổ tích nhường ngôi êm đẹp. Đây là một cuộc đảo chính được dàn dựng tỉ mỉ bởi một đạo diễn tàn nhẫn bậc nhất, Trần Thủ Độ. Làm thế nào một người đàn ông không biết chữ lại có thể thao túng cả một triều đình, ép vua nhường ngôi và chuẩn bị nền móng để Đại Việt 3 lần áo chỉnh đế chế Mông Cổ? Hãy cùng Vũ trụ Đại Việt check VR lại hồ sơ quyền lực đẫm máu này ngay bây giờ. Quay ngược dòng thời gian trở về những năm đầu thế kỷ 13. Nếu ví Đại Việt lúc này là một server game, thì nó đang ở trong tình trạng lag giật cục và sắp sửa sập nguồn. Kinh thành Thăng Long, từng là niềm kiêu hãnh rồng bay của vua Lý Thái Tổ, giờ đây đang chìm trong một màu xám xịt của sự suy tàn. Trên ngai vàng là vua Lý Huệ Tông, một vị CEO bất ổn về tâm thần kinh theo đúng nghĩa đen. Sử sách chép rằng ông mắc chứng bệnh điên, nhiều khi tự xưng là thiên tướng giáng trần, tay cầm giáo và mộc chạy khắp cung điện, la hét múa may. Một người đứng đầu đất nước mà năng lực hành vi còn không kiểm soát nổi, thử hỏi bộ máy quản trị bên dưới sẽ loạn đến mức nào. Hệ thống quang lại tham nhũng, cát cứ khắp nơi nổi dậy như nấm sau mưa. Dân chúng đói khổ, hạn hán, mất mùa. Quyền lực trung ương của nhà Lý lúc này thực chất chỉ là con số không tròn chỉnh. Trong khi server Thăng Long đang mục ruỗng, thì ở vùng hạ lưu sông Hồng, tại Hương Tức Mặc, thuộc Nam Định ngày nay, một thế lực mới đang âm thầm trỗi dậy. Đó không phải là một dòng dõi thư hương thế gia, cũng không phải là những bậc túc nho đầu đội trời chân đạp đất. Đó là họ Trần. Hãy quên đi hình ảnh những ông quan khăn đóng áo dài đi nhẹ nói khẽ. Hãy hình dung về những người đàn ông trần trùng trục, da đen bóng như đồng hun, bắp tay cuồn cuộn và đặc biệt là trên đùi có xăm hình rồng uốn lượn. Họ xuất thân là dân chài lưới. Nghề nghiệp của họ là đối mặt với sóng dữ, bão tố mỗi ngày. Tư duy của họ là tư duy thực chiến. Đã quăng lưới là phải bắt được cá, đã ra khơi là phải sống sót trở về. Họ không giỏi làm thơ, họ không thuộc kinh thi, nhưng họ cực giỏi quản trị rủi ro và chớp thời cơ. Họ giàu có nhờ nghề đánh cá và buôn bán đường thủy, tích lũy được nguồn lực tài chính khổng lồ và nuôi dưỡng một đội quân tư gia thiện chiến, lì lợm. Họ giống như một tập đoàn kinh tế tư nhân mạnh mẽ đang lấn át doanh nghiệp nhà nước già cỗi. Định mệnh đã sắp đặt một cú va chạm lịch sử. Khi Thái tử Lý Sảm, sau này là vua Lý Huệ Tông, chạy loạn về vùng biển này, ông đã nhìn thấy Trần Thị Dung, một cô gái họ Trần xinh đẹp, giỏi giang và đầy khí chất. Cuộc hôn nhân này chính là cánh cửa hậu để dòng họ dân chài chính thức bước chân vào hệ thống chính trị cốt lõi của Đại Việt. Nhưng người quan trọng nhất trong bàn cờ này không phải là vua, cũng không phải hoàng hậu. Đó là một thanh niên trẻ tuổi, lúc đó mới ngoài 20, tên là Trần Thủ Độ. Hắn đứng đó giữa đám đông quân lính nhà Trần, ánh mắt sắc lạnh như dao găm. Hắn không biết chữ, một chữ bẻ đôi cũng không biết, nhưng hắn đọc vị được lòng người. Hắn nhìn thấu sự yếu hèn của nhà Lý và nhận ra rằng đã đến lúc server này cần một admin mới, mạnh mẽ hơn, tàn nhẫn hơn để dọn dẹp đống hỗn độn. Hắn không tin vào đạo đức sáo rỗng, hắn tin vào sức mạnh và hiệu quả. Trần Thủ Độ hiểu rằng muốn cứu lấy đất nước này khỏi sự sụp đổ, việc sửa chữa chắp vá là không đủ. Phải reset lại toàn bộ hệ thống, phải có một cuộc thay máu triệt để. Và dòng họ Trần của hắn, những người con của biển cả, chính là những người được chọn để làm điều đó. Bàn cờ đã được bày sẵn, những quân cờ quan trọng nhất đã vào vị trí. Một cuộc đảo chính vĩ đại và đẫm máu chuẩn bị bắt đầu. Không phải bằng gươm giáo ồn ào ngoài chiến trường, mà bằng những nụ cười và những cái gật đầu lạnh lùng trong thâm cung bí sử. Bước ngoặt của ván cờ chính trị này bắt đầu từ một quyết định tưởng chừng như điên rồ của vua Lý Huệ Tông. Ông ta phát điên đến mức không thể điều hành đất nước, và trong một phút giây tỉnh táo, hiếm hoi, hoặc có thể do bị ép buộc, ông đã nhường ngôi cho con gái thứ hai là công chúa Chiêu Thánh, lúc đó mới chỉ 7 tuổi. Lịch sử gọi bà là Lý Chiêu Hoàng, nữ hoàng đầu tiên và duy nhất trong lịch sử phong kiến Việt Nam. Nhưng dưới góc nhìn của vũ trụ Đại Việt, hãy gọi đúng tên bản chất của sự kiện này. Đây là một sự cố sập hệ thống nghiêm trọng. Hãy tưởng tượng, một server Đại Việt đang loạn lạc, đầy dẫy bug và hacker,
lại được giao quyền admin tối cao cho một bé gái 7 tuổi. Một đứa trẻ còn chưa cai sữa, chưa hiểu thế nào là chính trị, nay phải khoác lên mình chiếc áo hoàng bào rộng thùng thình, bẹt ngồi bơ vơ trên ngai vàng lạnh lẽo giữa một đám quang lại già nua và đầy toan tính. Sự cô đơn và sợ hãi của Lý Chiêu Hoàng chính là lỗ hổng bảo mật chết người mà Trần Thủ Độ đã nhìn thấy. Lúc này, Trần Thủ Độ đang giữ chức Điện Tiền Chỉ huy sứ, tương đương với Tổng tư lệnh quân đội bảo vệ thủ đô. Ông ta nắm trong tay quyền lực cứng. Nhưng ông ta biết để cướp ngôi một cách danh chính ngôn thuận, tránh để muôn đời sau nguyền rủa là kẻ phản nghịch, ông ta cần quyền lực mềm. Ông ta không thể dùng gươm giáo để ép một đứa trẻ nhường ngôi, điều đó quá thô thiển. Ông ta chọn một nước đi thiên tài, một kịch bản ngôn tình được dàn dựng tỉ mỉ đến từng chi tiết. Ông ta đưa người cháu ruột của mình là Trần Cảnh, khi ấy mới 8 tuổi, vào cung làm chánh thủ, chức quang nhỏ chuyên bưng bê chầu nước, khăn mặt cho nữ hoàng. Tại sao lại là Trần Cảnh? Vì Trần Cảnh trạc tuổi Lý Chiêu Hoàng, cậu bé có ngoại hình sáng sủa, thông minh và quan trọng nhất, cậu là một diễn viên ngây thơ hoàn hảo cho vở kịch này. Trong cái cung điện rộng lớn và lạnh lẽo đó, Lý Chiêu Hoàng không có bạn. Bà bị cô lập hoàn toàn. Và rồi, Trần Cảnh xuất hiện như một tia nắng ấm áp. Hai đứa trẻ chơi đùa với nhau, ném khăn, té nước, rượt bắt quanh ngai vàng. Những tiếng cười trẻ thơ vang lên hồn nhiên, trong sáng. Lý Chiêu Hoàng bắt đầu có tình cảm, sự tin tưởng và phụ thuộc vào người bạn duy nhất này. Bà đâu biết rằng, mỗi cử chỉ, mỗi nụ cười của bà đều đang được camera chạy bằng cơm. Trần Thủ Độ quan sát kỹ lưỡng từ trong bóng tối. Trần Thủ Độ đóng vai trò là đạo diễn đứng sau cánh gà. Ông ta chỉ đạo quân lính đóng chặt các cửa cung, nội bất xuất, ngoại bất nhập. Ông ta tạo ra một môi trường biệt lập để thao túng tâm lý của nữ hoàng nhỏ tuổi. Khi thời cơ chín muồi, kịch bản được đẩy lên cao trào. Một ngày nọ, Lý Chiêu Hoàng tung khăn về phía Trần Cảnh, một hành động trêu đùa ngây thơ của trẻ con. Nhưng Trần Thủ Độ đã biến nó thành một tín hiệu chính trị. Ông ta tuyên bố rằng, bệ hạ đã chọn chồng. Một đám cưới chóng vánh được tổ chức ngay trong cung cấm. Lý Chiêu Hoàng lấy Trần Cảnh, và theo tư duy phong kiến tam tòng, tại gia tòng phụ, xuất giá tòng phu, việc vợ nhường lại quyền hành cho chồng là điều hợp lý hóa. Ngày 11 tháng Chạp năm Ất Dậu, Mộc Thai 26, một sự kiện chấn động server Đại Việt diễn ra tại Điện Thiên An. Lý Chiêu Hoàng trút bỏ áo ngự, mời Trần Cảnh lên ngai vàng làm hoàng đế. Đám quần thần nhà Lý đứng dưới sân rồng ngơ ngác, bàng hoàng nhưng không ai dám ho he nửa lời. Bởi vì bao vây xung quanh họ không phải là những thị vệ bình thường, mà là hàng ngàn binh lính thủy quân nhà Trần. Những kẻ có hình xăm rồng, tay lăm lăm vũ khí, ánh mắt đằng đằng sát khí. Đứng đầu là Trần Thủ Độ với nụ cười nhếch mép đầy mãn nguyện. Đó không phải là một buổi lễ nhường ngôi lãng mạn như phim ảnh thường mô tả. Đó là một vụ sáp nhập doanh nghiệp, cưỡng bức. Thương hiệu nhà Lý với 216 năm lịch sử chính thức bị xóa sổ. Thay vào đó là sự niêm yết của một tập đoàn mới, nhà Trần. Quyền lực đã về tay, tài khoản admin đã được chuyển giao mật khẩu. Nhưng Trần Thủ Độ biết rằng đây mới chỉ là bước khởi đầu. Những thế lực cũ của nhà Lý vẫn còn đó, những hạt giống rắc rối vẫn còn tiềm ẩn trong dòng máu hoàng tộc cũ. Để đảm bảo server mới vận hành trơn tru, không bị hack ngược lại, ông ta cần phải thực hiện một quy trình thanh lọc dữ liệu tàn khốc nhất lịch sử. Và đó là lúc gương mặt thật của vị CEO tàn nhẫn này lộ diện hoàn toàn, không còn chút che đậy nào nữa. Một kế hoạch nhổ cỏ tận gốc đang được âm thầm chuẩn bị, nhắm thẳng vào những người vô tội đang đi dạo chơi ở vùng Hoa Lâm. Nhưng trước khi bước vào cuộc thanh trừng đẫm máu đó, hãy nhớ kỹ hình ảnh hai đứa trẻ ngây thơ trên ngai vàng. Chúng nắm tay nhau, cười đùa, mà không hề biết rằng số phận của chúng đã bị nghiền nát dưới bánh xe lịch sử, trở thành những vật tế thần cho một tham vọng vĩ đại hơn, sự tồn vong của cả dân tộc. Sự chuyển giao quyền lực ở Điện Thiên An chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Đối với Trần Thủ Độ, việc Trần Cảnh lên ngôi mới chỉ là cài đặt xong cái giao diện. Còn sâu bên trong hệ thống, những dòng mã nguồn cũ kỹ mang tên dòng họ Lý vẫn đang chạy ngầm, tiềm ẩn nguy cơ xung đột và lật đổ bất cứ lúc nào. Tư duy của Trần Thủ Độ là tư duy của một kẻ săn mồi đại dương. Khi đã cắn, phải cắn đứt cổ họng. Khi đã diệt, phải diệt tận gốc. Ông ta không chấp nhận khái niệm chia sẻ quyền lực hay đồng tồn tại. Trong mắt ông, server Đại Việt chỉ được phép có một admin duy nhất.
Bất kỳ ai mang họ Lý, dù là già trẻ lớn bé, đều là những phai rác nguy hiểm cần phải định dạng lại hoặc xóa vĩnh viễn. Mùa hè năm Nhâm Thìn, mùng 2332, một cái bẫy chết người được giăng ra tại thôn Thái Đường, xã Hoa Lâm, Đông Anh ngày nay. Đây là đất tổ của nhà Lý, nơi chôn cất các bậc tiên đế. Trần Thủ Độ, với tư cách là người điều hành triều đình, đã gửi đi những tấm thiệp mời trang trọng nhất đến tất cả các tôn thất, hoàng thân quốc thích của nhà Lý. Nội dung rất nhân văn, mời về dự lễ tế tổ, thắp nương nhang cho tổ tiên. Đó là một đòn tâm lý hoàn hảo. Những người con họ Lý, sau khi mất nước, vẫn còn giữ trong lòng nỗi hoài cổ và lòng hiếu thảo. Họ không mảy may nghi ngờ. Họ nghĩ rằng nhà Trần, dù đã cướp ngôi, vẫn muốn giữ chút tình nghĩa, vẫn tôn trọng quá khứ. Họ lũ lượt kéo về Hoa Lâm, mặc áo tang trắng, đầu chít khăn xô, nước mắt ngắn dài khóc thương cho một triều đại đã mất. Họ được dẫn vào một nhà vọng đình, được dựng tạm bằng tre gỗ rất lớn, nằm ngay trên một hố sâu đã được đào sẵn, ngụy trang khéo léo. Hương khói nghi ngút, tiếng tụng kinh gõ mõ vang vọng tạo nên một không khí bi ai, linh thiêng. Khi tất cả đã tề tựu đông đủ, rượu lễ được rót ra. Nhưng đó là chén rượu cuối cùng. Bên ngoài, Trần Thủ Độ lạnh lùng phất tay. Một tín hiệu tàn khốc được kích hoạt. Các chốt hãm của nhà vọng đình bị tháo bỏ. Rầm! Cả công trình khổng lồ đổ sập xuống hố sâu, tiếng khóc than, tiếng la hét tắc nghẹn trong họng. Ngay lập tức, hàng trăm binh lính nhà Trần từ các bụi rậm lao ra, không phải để cứu người, mà để lấp đất. Đất đá đổ xuống rào rào, chôn vùi tất cả những gì còn sót lại của dòng máu hoàng tộc nhà Lý. Không một ai sống sót, không một ai trốn thoát. Sự kiện Hoa Lâm, nếu xét theo giả sử, là một trong những vụ thảm sát chính trị kinh hoàng nhất lịch sử Việt Nam. Nó tàn nhẫn đến mức sách sử đời sau mỗi khi nhắc lại đều phải dùng mình, và nhiều sử gia nho giáo đã dùng những từ nặng nề nhất để chỉ trích Trần Thủ Độ là kẻ bất nhân. Nhưng Trần Thủ Độ không quan tâm đến phán xét của hậu thế. Ông ta quan tâm đến sự ổn định của hiện tại. Sau vụ thảm sát, ông ta tiếp tục tung ra đòn trừng phạt thứ hai, nhắm vào tâm lý và nhận diện thương hiệu của đối thủ. Ông ra lệnh, vì ông tổ nhà Trần tên là Trần Lý, nên để tránh phạm húy, tất cả những người họ Lý trong thiên hạ bắt buộc phải đổi sang họ Nguyễn. Đây là một đòn tái định vị thương hiệu cưỡng bức cực kỳ thâm độc. Bằng cách xóa bỏ cái tên Lý khỏi giấy tờ hộ tịch, khỏi bia đá, khỏi tiềm thức người dân, Trần Thủ Độ muốn đảm bảo rằng thương hiệu nhà Lý sẽ vĩnh viễn biến mất khỏi thị trường chính trị. Ông ta muốn cắt đứt mọi sự liên kết, mọi sự hoài niệm của dân chúng đối với triều đại cũ. Ai còn dám tơ tưởng phục quốc khi ngay cả cái tên họ của mình cũng không giữ được. Chưa dừng lại ở đó, Trần Thủ Độ còn tự tay xử lý những bác phát sinh ngay trong chính nội bộ gia đình mình. Điển hình là bi kịch của Lý Chiêu Hoàng. Sau khi nhường ngôi, Chiêu Hoàng trở thành Chiêu Thánh Hoàng hậu. Bà sống với Trần Cảnh, Trần Thái Tông hơn 10 năm nhưng không có con nối dõi. Đối với một người bình thường, đó là chuyện buồn gia đình. Nhưng đối với Trần Thủ Độ, đó là lỗi hệ thống nghiêm trọng. Vua không có con trai nghĩa là ngai vàng không vững. Ngai vàng không vững nghĩa là nguy cơ nội chiến. Năm 1237, Trần Thủ Độ thực hiện một nước cờ trái luân thường đạo lý khiến cả triều đình chấn động. Ông ép Trần Thái Tông phế truất Chiêu Thánh, giáng xuống làm công chúa và ép vua phải lấy chị dâu của mình, vợ của anh trai Trần Liễu, người đang mang thai 3 tháng, để lập làm hoàng hậu. Mục đích cướp đứa bé trong bụng để đảm bảo nhà Trần có người nối dõi ngay lập tức. Hành động này tàn nhẫn đến mức Trần Thái Tông, dù là vua, cũng không chịu nổi cú sốc tâm lý, phải bỏ ngai vàng trốn lên núi Yên Tử định đi tù. Trần Liễu, anh trai vua, thì uất hận nổi loạn làm phản. Nhưng Trần Thủ Độ vẫn không chùn bước. Ông dẫn quân lên tận Yên Tử, cắm kiếm xuống đất và tuyên bố một câu nói xanh dờn. Trong thiên hạ chỉ có một ngôi vua, vua ở đâu thì triều đình ở đó. Nếu bệ hạ không về, tôi sẽ cho xây dựng cung điện ngay tại ngọn núi này. Sự quyết liệt, lì lợm và bất chấp thủ đoạn của Trần Thủ Độ đã ép tất cả mọi người, từ vua đến dân, phải quay về đúng quỹ đạo mà ông ta đã lập trình. Ông chấp nhận đóng vai kẻ phản diện, chấp nhận để muôn đời nguyền rủa, miễn là ngai vàng nhà Trần được vững như bàn thạch. Dưới bàn tay sắt bọc nhung của người dân trài ấy, server Đại Việt dần đi vào ổn định. Các thế lực cát cứ bị dẹp bỏ, bộ máy quan lại được thay mới bằng những người trẻ tuổi, năng động và trung thành.
Quân đội được huấn luyện theo kỷ luật thép của vùng sông nước. Đại Việt đã được reset. Nhưng liệu hệ thống mới này có đủ mạnh để chống lại một cơn sóng thần thực sự đang cuộn trào từ phía Bắc? Những vó ngựa của đế chế Mông Cổ, đội quân đã san phẳng từ Á sang Âu, đang bắt đầu ngửi thấy mùi cỏ non ở phương Nam. Và Trần Thủ Độ, vị kiến trúc sư tàn độc ấy, liệu có còn giữ được cái đầu lạnh khi đối mặt với kẻ thù mạnh nhất thế giới? Tạm dừng dòng thời gian một chút. Hãy tắt tiếng gươm đao và tiếng khóc than ở Hoa Lâm đi. Giờ là lúc chúng ta, những người trẻ của năm 2026, cần ngồi lại, bật chế độ check VR và mổ xẻ hiện tượng Trần Thủ Độ dưới lăng kính của khoa học chính trị và quản trị khủng hoảng. Nếu chỉ nhìn Trần Thủ Độ qua lăng kính đạo đức, nho giáo truyền thống, tam cương ngũ thường, ông ta đích thị là một đại ác nhân, một kẻ máu lạnh không có tính người. Cướp ngôi, giết vua, chôn sống cả dòng họ, ép cháu lấy chị dâu. Tất cả đều là những tội danh không thể dung thứ trong một xã hội văn minh. Nhưng nếu đặt ông ta vào bối cảnh địa chính trị thế kỷ 13, bạn sẽ thấy một sự thật rùng mình khác. Trần Thủ Độ không ác vì ông ta thích giết chóc. Ông ta ác vì đó là lựa chọn duy nhất để sinh tồn. Hãy nhìn ra thế giới lúc đó. Phía Bắc, một cơn bão hủy diệt mang tên đế chế Mông Cổ đang hình thành. Thành Cát Tư Hãn và các con cháu của ông ta đang thực hiện chiến dịch san phẳng thế giới. Họ đi đến đâu, cỏ không mọc được đến đó. Những nền văn minh rực rỡ từ Trung Á, Nga cho đến Trung Hoa đều bị vó ngựa Mông Cổ nghiền nát như tương. Quay lại server Đại Việt lúc bấy giờ. Nhà Lý giống như một cỗ máy tính chạy hệ điều hành Windows 95 cũ kỹ, chậm chạp, đầy dãy lỗi và virus loạn lạc. Vua thì điên, quan thì tham, quân đội thì rệu rã. Câu hỏi đặt ra là, nếu giữ nguyên bộ máy yếu nhớt đó để đối đầu với cỗ xe tăng Mông Cổ, vốn là quân đội mạnh nhất hành tinh lúc bấy giờ, kết quả sẽ là gì? Câu trả lời là game over ngay lập tức. Đại Việt sẽ bị xóa sổ khỏi bản đồ thế giới trong vòng một nốt nhạc. Trần Thủ Độ, với bản năng của một con sói đầu đàn, đã đánh hơi thấy mùi nguy hiểm từ rất sớm. Ông ta hiểu rằng, để đối đầu với một kẻ thù cấp độ thần thánh như Mông Cổ, Đại Việt cần một chính quyền tập trung quyền lực tuyệt đối. Không được phép có sự chia rẽ, không được phép có sự nhân nhượng. Mọi nguồn lực quốc gia, tài nguyên, con người, ý chí phải được quy về một mối. Hành động tàn sát tôn thất nhà Lý ở Hoa Lâm dưới góc nhìn quản trị chính là bước dọn dẹp dữ liệu rác. Nếu để dòng họ Lý tồn tại, khi quân Mông Cổ tràn sang, rất có thể sẽ có những kẻ nhân danh phục quốc để làm nội giáng, bán nước cầu vinh hoặc gây nội chiến. Trần Thủ Độ chấp nhận mang tiếng ác muôn đời để triệt tiêu hoàn toàn nguy cơ nội công ngoại kích. Đó là tư duy của một nhà độc tài quân sự. Thà giết lầm còn hơn bỏ sót, nhưng mục đích cuối cùng là để bảo vệ sự toàn vẹn của server, lãnh thổ. Còn vụ ép Trần Thái Tông lấy chị dâu, nghe thì loạn luân và kinh khủng, nhưng hãy nhìn vào áp lực KPI của ông ta. Nhà Trần cần một người nối dõi ngay lập tức. Ngai vàng mới dựng lên quá mong manh, nếu vua đột tử mà không có con trai, nội chiến sẽ nổ ra. Trần Thủ Độ không có thời gian để chờ đợi tự nhiên. Ông ta buộc phải dùng biện pháp kỹ thuật cực đoan để vá lỗ hổng này, bất chấp luân thường đạo lý. Hơn nữa, hãy nhìn vào xuất thân dân trài của nhà Trần. Đây là yếu tố then chốt tạo nên sức mạnh. Nhà Lý xuất thân từ quý tộc, quan văn, trọng sáo rỗng, văn trường. Nhà Trần xuất thân từ sông nước trọng thực tế, hành động. Trần Thủ Độ đã tiêm vào huyết quản của triều đình một thứ DNA mới, sự hoang dã và lì lợm của biển cả. Ông ta xóa bỏ cơ chế con ông cháu cha vô dụng, thay vào đó là chế độ tuyển chọn nhân tài dựa trên thực lực. Ai giỏi đánh giặc thì được trọng dụng, không quan trọng xuất thân. Chính nhờ tư duy thực dụng này mà sau này chúng ta mới có những yết kiêu, thợ lặn, dã tượng, quản tượng, phạm ngũ lão, nông dân đan sọt trở thành danh tướng. Nếu ví von theo ngôn ngữ startup, năm 2026, Trần Thủ Độ là một giám đốc điều hành hung hãn được hội đồng quản trị thuê về để tái cấu trúc một tập đoàn đang bên bờ vực phá sản. Ông ta sa thải nhân sự cũ, cắt bỏ các bộ phận thừa, sáp nhập cưỡng bức và thiết lập kỷ luật thép. Nhân viên chúng quan lại cũ có thể ghét ông ta, sợ ông ta, nhưng không thể phủ nhận rằng nhờ ông ta mà tập đoàn, đất nước mới có lãi và đủ sức cạnh tranh với các đối thủ khổng lồ quốc tế. Một chi tiết đắt giá chứng minh cho tư duy, việc công đi trước, tình riêng bỏ sau của Trần Thủ Độ. Khi vua Trần Thái Tông muốn phong chức cho anh ruột của Thủ Độ là Trần An Quốc, ông đã gạt đi và nói: An Quốc là anh thần,
Nếu là người hiền thì thần xin nghỉ việc. Nếu thần hiền hơn An Quốc thì không nên dùng An Quốc. Nếu anh em cùng làm tướng thì việc trong triều sẽ rối. Biết nghe ai? Câu nói này là một cú check VR cực mạnh vào vấn đề gia đình trị. Dù là người cướp ngôi cho dòng họ, nhưng Trần Thủ Độ lại là người kiên quyết nhất trong việc ngăn chặn người nhà làm quyền. Ông ta hiểu rõ, quyền lực phải đi kèm với năng lực. Tóm lại, Trần Thủ Độ là một nhân vật anti-hero, phản anh hùng điển hình. Ông ta không phải là người tốt theo chuẩn mực đạo đức thông thường. Ông ta là một con quỷ cần thiết của lịch sử. Bàn tay ông ta vấy bẩn để ngai vàng nhà Trần được sạch. Linh hồn ông ta có thể bị đọa đầy, nhưng nhờ đó mà hàng triệu sinh linh Đại Việt được sống sót qua cơn bão táp Mông Cổ. Và giờ đây, khi cỗ máy chiến tranh mang tên nhà Trần đã được ông ta lắp ráp hoàn chỉnh, đã được tra dầu mỡ bằng máu và nước mắt, nó sắp sửa phải đối mặt với bài kiểm tra thực tế khắc nghiệt nhất. Năm Mùng Trai 258, tin dữ bay về Thăng Long như sét đánh ngang tai. Ngột Lương Hợp Thai, danh tướng Mông Cổ, đang dẫn 3 vạn kỵ binh thiết kỵ, mang theo sức mạnh hủy diệt của thần chết, áp sát biên giới. Vua Trần Thái Tông lúc này vẫn còn chút hoang mang. Cả triều đình run sợ, kẻ thù quá mạnh, có người đã bàn đến chuyện đầu hàng để giữ mạng. Lúc này, mọi ánh mắt lại đổ dồn về phía người đàn ông quyền lực nhất, người đã đạo diễn tất cả mọi chuyện từ đầu đến giờ. Trần Thủ Độ lúc này tóc đã điểm bạc, đứng trước mũi thuyền, nhìn thẳng vào mắt vua và nói một câu nói đã trở thành tuyên ngôn bất hủ, định hình nên hào khí của cả một dân tộc. Tháng Giêng năm Mậu Ngọ, 1238, server Đại Việt chính thức bước vào chế độ báo động đỏ. Không khí tại kinh thành Thăng Long lúc này đặc quánh mùi tử khí. Tin tình báo từ biên giới dội về liên tục như những đợt sóng thần. Quân Mông Cổ đã chọc thủng các phòng tuyến đầu tiên. Đội quân này không đi bộ, họ di chuyển bằng tốc độ ánh sáng của kỵ binh Thảo Nguyên. Tiếng vó ngựa của họ rung chuyển mặt đất, bụi cuốn mù trời, tạo nên một hiệu ứng tâm lý kinh hoàng khiến cỏ cây cũng phải héo rũ. Đối thủ lần này không phải là những kẻ thù làng nhàng trong khu vực. Đó là Ngột Lương Hợp Thai, một trong những vị tướng xuất sắc nhất của đế chế Mông Cổ, kẻ vừa mới san phẳng nước Đại Lý Vân Nam và đang khát khao biến Đại Việt thành bàn đạp để đánh thọc vào sườn Nam Tống. Hắn mang theo 3 vạn quân kỵ binh thiết kỵ, được ví như những cỗ xe tăng sinh học bất khả chiến bại. Tại điện Thiên An, vua Trần Thái Tông, người từng bị Trần Thủ Độ ép lên ngôi năm nào, giờ đây đang ngồi trên ngai vàng với gương mặt thất thần. Dù đã là vua hơn 30 năm, nhưng trước áp lực hủy diệt của kẻ thù mạnh nhất thế giới, sự dao động là không thể tránh khỏi. Trong triều đình, những tiếng xì xào bàn tán về việc cầu hòa bắt đầu nhen nhóm. Có người nói, Mông Cổ đi đến đâu, cỏ không mọc được đến đó, chống lại chúng khác nào lấy trứng trọi đá. Chi bằng chấp nhận làm chư hầu để giữ lấy tông miếu. Vua Trần Thái Tông nhìn quanh tìm kiếm một điểm tựa, và người duy nhất ông nhìn vào chính là Thái sư Trần Thủ Độ. Lúc này, Trần Thủ Độ đang điềm nhiên ngồi trên thuyền ngự, mắt nhìn ra dòng sông Hồng cuộn chảy. Ông ta không run sợ. Tại sao ư? Vì cả cuộc đời ông là một chuỗi những canh bạc sinh tử. Ông đã đánh cược mạng sống của cả dòng họ để cướp ngôi nhà Lý, thì xá gì một đám giặc ngoại xâm. Bản năng của người dân Trài trỗi dậy mạnh mẽ. Càng gặp sóng lớn, tay lái càng phải vững. Khi vua Thái Tông với giọng lo lắng đến hỏi ý kiến, thế giặc mạnh như vậy, ta nên tính sao? Trần Thủ Độ không cần suy nghĩ đến một giây. Ông đứng phắt dậy, ánh mắt rực lửa, giọng nói vang lên như tiếng kim loại va vào nhau, cắt đứt mọi sự sợ hãi của cả triều đình. Đầu thần chưa rơi xuống đất, xin bệ hạ đừng lo. Câu nói ấy ngắn gọn, nhưng sức sát thương của nó mạnh hơn vạn lời hit. Nó là một liều adrenaline cực mạnh tiêm thẳng vào tim của nhà vua và 3 quân tướng sĩ. Đó là lời cam kết của một kẻ đứng đầu. Ta là người đã dựng nên cơ nghiệp này, ta sẽ là người cuối cùng ngã xuống để bảo vệ nó. Nếu người đứng đầu còn chưa chết, thì game chưa kết thúc. Được buff tinh thần từ câu nói bất hủ đó, cỗ máy chiến tranh nhà Trần bắt đầu vận hành trơn tru với chiến thuật vườn không nhà trống. Đây là một chiến thuật cực kỳ khó chịu đối với quân Mông Cổ. Hãy hình dung, quân Mông Cổ giống như một con thú dữ đang đói khát lao vào thành Thăng Long. Nhưng thứ chúng nhận được là một cái vỏ rỗng Twitch. Không người, không lương thực, không của cải. Nhà Trần đã thực hiện một cuộc di tản quy mô lớn, rút toàn bộ server về vùng thiên trường
để lại cho hacker một cái server trống rỗng. Quân Mông Cổ chiếm được thành nhưng không chiếm được hồn. Chúng điên cuồng đập phá, nhưng càng đập phá càng đói, càng mệt. Cái nóng ẩm của khí hậu nhiệt đới, sự thiếu thốn lương thảo và cảm giác bị trêu ngươi khiến thanh máu và thanh thể lực của quân địch tụt dốc không phanh. Và khi con thú đã mệt lử, đó là lúc người đi săn ra đòn kết liễu. Đêm ngày 29 tháng 1 năm 2058, tại bến Đông Bộ Đầu, khu vực dốc Hàng Than, Hà Nội ngày nay, quân đội nhà Trần dưới sự chỉ huy trực tiếp của vua Trần Thái Tông và Thái sư Trần Thủ Độ bất ngờ quay lại phản công. Hãy nhìn kỹ đội quân này. Họ không mặc giáp sắt nặng nề như hiệp sĩ phương Tây. Họ là những chiến binh dân trại đích thực. Trên đùi họ xăm hình rồng, thích long, biểu tượng của thủy thần, của sự làm chủ sông nước. Họ cởi trần, tay cầm giáo dài, khiên mây, di chuyển trên những chiếc thuyền nhẹ lướt băng băng trên mặt sông. Đối với kỵ binh Mông Cổ, nước là tử địa. Ngựa không thể chạy trên sông. Những chiến binh Thảo Nguyên vốn quen bắn cung trên lưng ngựa, nay trở nên lóng ngóng, hoảng loạn khi phải đối đầu với những dái cá của Đại Việt. Trần Thủ Độ, dù tuổi đã cao, vẫn trực tiếp cầm quân. Hình ảnh ông đứng mũi chịu sào, chỉ huy các cánh quân khép vòng vây, ép quân Mông Cổ vào thế gọng kìm. Thật sự là một kiệt tác quân sự. Những mũi tên tẩm thuốc độc, những ngọn giáo sắc lẹm từ dưới sông phóng lên, từ trong bụi rậm lao ra. Tiếng hò reo sát thát, dù lúc này chưa khắc lên tay nhưng đã khắc trong tim, vang dội cả một khúc sông. Quân Mông Cổ vỡ trận. Sự kiêu ngạo của đội quân mạnh nhất thế giới bị nghiền nát dưới gót chân của những người nông dân, ngư dân Đại Việt. Ngột Lương Hợp Thai, kẻ chưa từng nếm mùi thất bại, nay phải hạ lệnh rút quân chạy bán sống bán chết về phương Bắc. Chúng chạy nhanh đến mức sử sách ghi lại là không dám ngoái cổ lại nhìn, đạp lên nhau mà chạy. Cái gọi là hào khí Đông A chính thức được khai sinh từ trận đánh này. Nó chứng minh rằng một dân tộc nhỏ bé, nếu có một bộ não lãnh đạo lạnh lùng, quyết đoán và một sự đoàn kết, vua tôi đồng lòng, anh em hòa thuận, thì hoàn toàn có thể đánh bại bất kỳ siêu cường nào. Trần Thủ Độ đứng trên bến Đông Bộ Đầu, nhìn tàn quân Mông Cổ tháo chạy. Gió sông thổi tung mái tóc bạc của ông. Bàn tay ông vẫn nắm chặt chuôi kiếm. Ông đã giữ đúng lời hứa. Đầu ông chưa rơi và Đại Việt vẫn đứng vững. Ông đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của mình. Dùng bàn tay sắt để nhào nặn nên một triều đại thép, sẵn sàng cho những thử thách còn kinh khủng hơn trong tương lai. Cuộc đời của một gian hùng vĩ đại sắp khép lại, nhưng di sản ông để lại sẽ còn vang vọng mãi. Năm 1264, 6 năm sau ngày đầu của mình chưa rơi xuống đất tại bến Đông Bộ Đầu, Trần Thủ Độ trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 71. Một cái kết bình lặng đến kinh ngạc cho một cuộc đời đầy giông bão và máu lửa. Không có đảo chính, không có ám sát, không có quả báo nhãn tiền nào giáng xuống đầu ông như lời nguyền rủa của những kẻ căm ghét. Khi ông mất, vua Trần Thái Tông, người từng bị ông ép uổng đủ điều, đã truy phong ông là thượng phụ thái sư, tước hiệu cao quý nhất dành cho một người cha, người thầy vĩ đại của vương triều. Sự ra đi của ông để lại một khoảng trống quyền lực mênh mông, nhưng kỳ lạ thay, server Đại Việt không hề sụp đổ. Nó vẫn vận hành trơn tru, mạnh mẽ. Đó chính là di sản lớn nhất mà Trần Thủ Độ để lại. Ông không xây dựng một chế độ phụ thuộc vào cá nhân ông. Ông xây dựng một hệ thống tự vận hành. Ông đã dành cả đời để làm kẻ ác, để đóng vai phản diện, gánh hết mọi tiếng nhơ, mọi sự tàn độc, chỉ để dọn sạch gai góc, san phẳng chông gai cho con cháu nhà Trần, bước đi trên con đường thanh thang của vương quyền. Nhờ nền móng kỷ luật thép mà ông thiết lập, Đại Việt sau đó đã sản sinh ra một thế hệ vàng kiệt xuất chưa từng có. Trần Thánh Tông, Trần Nhân Tông và đặc biệt là Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn. Nếu không có sự tàn nhẫn của Trần Thủ Độ năm xưa, liệu Trần Quốc Tuấn có đủ bản lĩnh và vị thế để viết nên hịch tướng sĩ, để 3 lần đánh bại quân Nguyên Mông sau này? Câu trả lời chắc chắn là không. Lịch sử là một chuỗi mắt xích nhân quả. Trần Thủ Độ là người gieo hạt mầm gai góc, để con cháu đời sau hái được quả ngọt của độc lập tự do. Nhìn lại cuộc đời của Trần Thủ Độ dưới góc nhìn Check VR của năm 2026, chúng ta rút ra được bài học gì? Đó là bài học về sự quyết đoán và dám chịu trách nhiệm. Trong cuộc sống cũng như trong quản trị doanh nghiệp, đôi khi bạn sẽ rơi vào những tình huống buộc phải lựa chọn giữa việc làm người tốt và làm người hiệu quả. Trần Thủ Độ dạy chúng ta rằng,
đạo đức của một người lãnh đạo quốc gia không nằm ở việc tay họ có sạch hay không, mà nằm ở việc họ có bảo vệ được sinh mệnh của người dân và sự tồn vong của đất nước hay không. Nếu ông chọn làm người nhân tử, giữ chọn đạo lý với nhà Lý, thì có lẽ cái tên Đại Việt đã bị xóa sổ trên bản đồ thế giới vào năm 1258, và chúng ta ngày nay đang nói tiếng Mông Cổ hoặc tiếng Hán. Ông chấp nhận bán linh hồn mình cho quỷ dữ, chấp nhận để muôn đời sau phán xét là gian hùng, miễn là dân tộc này còn sống. Đó là một sự hy sinh vĩ đại mà phải mất hàng trăm năm sau, lịch sử mới đủ công tâm để nhìn nhận lại. Thứ hai, đó là bài học về tinh thần dân trải, hào khí Đông Á. Xuất thân không quyết định bạn là ai, hành động của bạn mới quyết định vị thế của bạn. Dòng họ Trần, từ những người đánh cá ít học đã vươn lên thành những bậc đế vương vĩ đại nhất, chỉ nhờ vào tư duy thực chiến, không màu mè, không sáo rỗng. Họ nhắc nhở thế hệ Gen Z chúng ta rằng, đừng tự ti vì xuất phát điểm thấp. Hãy biến sự gai góc, sự trải đời của mình thành vũ khí. Hãy xăm lên mình bản lĩnh của rồng và sẵn sàng đối đầu với mọi con sóng dữ của cuộc đời. Hồ sơ về Trần Thủ Độ, vị kiến trúc sư tàn độc nhưng vĩ đại của nhà Trần, xin được khép lại tại đây. Một con người, hai mặt đối lập. Tội đồ của nhà Lý, nhưng là công thần số một của nhà Trần và của cả dân tộc Việt Nam. Lịch sử không có đúng sai tuyệt đối, chỉ có những lựa chọn và cái giá phải trả. Trần Thủ Độ đã trả cái giá đắt nhất, danh dự cá nhân để mua lại cái giá hời nhất, sự trường tồn của non sông. Anh em nghĩ sao về nhân vật này? Nếu anh em là Trần Thủ Độ, đứng trước tình thế ngàn cân treo sợi tóc đó, anh em có dám tàn nhẫn như ông không? Hay sẽ chọn một con đường khác? Hãy để lại quan điểm tranh luận của anh em dưới phần bình luận. Đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh Vũ trụ Đại Việt để cùng chúng tôi tiếp tục giải mã những góc khuất sử thi chấn động khác. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Hãy nhớ, lịch sử là để hiểu mình, để tự hào và để bước tiếp mạnh mẽ hơn.